Chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với Ballyhoo Kingdom và những câu chuyện du học thú vị ở châu Âu. Thì hôm nay bọn mình sẽ lại tiếp tục chia sẻ một số câu chuyện của bọn mình trong quá trình đi du học ở châu Âu nói chung và ở Anh và Pháp nói riêng. Mấy bữa rồi thì bọn mình cũng có nhận được khá một số câu hỏi liên quan đến việc là làm sao để đạt được học bổng hay là vân vân và mấy. Trong quá trình mà bọn mình đã chuẩn bị hồ sơ đi du học, xin học bổng các thứ thì có 3 cái suy nghĩ mà bọn mình từng có mà bây giờ bọn mình thấy chính là những cái lầm tưởng rất là to lớn. Mong rằng là những cái trải nghiệm, những cái chia sẻ của tụi mình sẽ giúp ích được cho các bạn trong quá trình chuẩn bị hành trang để lên đường đi du học. Lầm tưởng số 1, IELTS là tất cả. Đương nhiên thì khi mà đi học ở một nước nói tiếng Anh như là Anh, Mỹ, Úc, Canada hay là thậm chí như mình đi học ở một nước nói tiếng Pháp nhưng mà vẫn học chương trình bằng tiếng Anh thì khả năng tiếng Anh lại là một cái điều vô cùng quan trọng, đó là một điều kiện cần và đủ để các bạn có thể đến trường, các bạn có thể hiểu được những cái gì mà thầy cô đang giảng bài trên lớp. Do đó thông thường các trường sẽ yêu cầu chúng ta phải nộp bảng điểm IELTS để mà chứng minh cái khả năng của chúng ta về ngôn ngữ, gọi là English Proficiency, để mà đảm bảo rằng là chúng ta có thể theo được chương trình học ở trường. Tuy nhiên đây cũng chỉ là một cái tiêu chuẩn đầu vào thôi, nên là nó cũng sẽ không nói lên được rằng bạn có được trường nhận 100% hay không, hay là bạn có được học bổng hay không. Bởi vì thật sự chỉ cần bạn đáp ứng được các yêu cầu của trường là đủ rồi. Tuy nhiên việc có được trường nhận hay không, có được trường cho học bổng hay không nó còn phụ thuộc vào rất là nhiều thứ, như kiểu educational background, tiểu sử học vấn nè, rồi mấy cái activities, tức là những cái hoạt động của các bạn nữa. Nói như vậy không có nghĩa là IELTS sẽ không giúp gì cho các bạn, bởi vì hiện nay có khá là nhiều trường đại học, đặc biệt là ở Anh liên kết với BC, thì khi mà các bạn được điểm IELTS cao như là kiểu 8 chấm, 9 chấm hay là có một cái sự gì đó vượt bậc, các bạn sẽ còn được nhận thêm một khoản học bổng. Và đương nhiên là trong một bộ hồ sơ thì khi mà khả năng ngôn ngữ của chúng ta càng tốt á, thì cái cơ hội được nhận càng cao hơn. Điều này không có nghĩa rằng là nếu như bạn chỉ được 6.5 thì bạn không nên nộp, bởi vì nó cũng chỉ tốn công của bạn. Không hề. Đó, giống như chị Linh đó, lúc chị Linh nộp để qua Huddersfield thì cũng chỉ có 6.5 IELTS thôi, nhưng mà vẫn được học bổng này. Thậm chí là bây giờ vừa nhận được một cái học bổng 6.000 để học Master nữa. Nên là nếu như mà điểm của các bạn không quá cao, không bằng bạn bằng tè, nhưng mà vẫn đủ để thỏa mãn được các yêu cầu đầu vào của trường thì không sao cả, cứ nộp. Bởi vì suy cho cùng nó cũng chỉ là một cái điểm để thể hiện khả năng ngôn ngữ của chúng ta mà thôi. Lầm tưởng số 2, việc học ở châu Âu rất là nhẹ nhàng. Cái này thì không chỉ riêng mình mà mình nghĩ rất là nhiều người cũng đã từng nghĩ như vậy, bởi vì kiểu thấy ở Việt Nam học nặng các thứ, đúng không? Không hề. Đối với mình thì không có một nền giáo dục nào áp lực hay một nền giáo dục nào cả. Bởi vì khi mà các bạn qua đây rồi, các bạn sẽ cảm thấy rằng là ok, ở đây các bạn có thể không phải đến lớp nhiều như ở Việt Nam nè, các bạn có thể dành nhiều thời gian ở nhà hơn, nhưng các bạn sẽ có rất là nhiều deadline. Trời ơi, chạy deadline suốt quần luôn. Bởi vì ở các nước phương Tây á, thì thường người ta sẽ chú trọng việc tự học ở nhà nhiều hơn, do nên là cái thời gian mà chúng ta dành ở trên lớp á, nó chỉ chiếm khoảng 20-30% tổng lượng thời gian mà chúng ta cần dành ra để học một cái môn học đó mà thôi. Vậy nên là việc học ở nhà nó càng mệt hơn nữa. Hồi đó ở Việt Nam mình đi học ở trường, xong rồi về nhà cũng có chạy deadline rồi cũng học bài, nhưng mà nói chung là mình cảm thấy là không nhiều như ở đây. Ở đây thì mình không đến trường nhiều nhưng mà về nhà chạy deadline cũng muốn khùng luôn. Rồi phải chuẩn bị bài trước, rồi phải làm bài tập nhóm các thứ, nói chung là rất là nhiều thứ. Còn đối với những chương trình thạc sĩ á, thì thậm chí là các bạn sẽ thấy là có khi người ta chỉ đi học 2 ngày trong một tuần thôi, thời gian còn lại người ta sẽ đi làm và ở nhà để làm luận văn. Nhưng mà mỗi lần bước vào mùa thi á, thì ôi thôi là thật sự là căng thẳng. Mình mới vừa thi giữa kỳ xong, các bạn biết mà đó. Mấu chốt vấn đề của tụi mình vẫn là việc sắp xếp thời gian như thế nào sao cho hợp lý, để vừa có thể cân bằng được việc học ở trường nè, vừa có thể làm YouTube nè. Mình thì mình còn làm mentor rồi chuẩn bị content các thứ, và dạo này thì đang mải mê viết blog nữa. Nói chung là ở đâu thì cũng có những cái khó, những cái áp lực khác nhau thôi. Quan trọng là chúng ta phải chuẩn bị tốt bản thân của chúng ta để đón nhận và thích nghi với những cái điều kiện mới.
Thì làm thế nào mà chúng ta có thể chuẩn bị được cho bản thân chúng ta trước khi mà qua một môi trường học tập mới? Mình nghĩ là các bạn nên theo dõi ý kiến của những người đã từng đi trước, đã từng trải nghiệm ở cái chương trình học đó, ở cái trường học đó, để biết xem là bạn cần chuẩn bị những cái gì, những cái kiến thức nền làm sao, cũng như là đọc thật kỹ cái chương trình của trường. Khi mà chúng ta apply cho trường á, chúng ta chắc chắn sẽ có được một cái cuốn nói về chương trình học, do đó hãy đọc kỹ những cái đó để mà chuẩn bị cho mình những cái kiến thức cần thiết hay là những cái kỹ năng mà các bạn nghĩ là nó sẽ phù hợp cho các bạn trong quá trình học tập. Mình có một người bạn cũng đang học ở châu Âu, hồi đó học chung cấp 3 với mình. Thì trước khi mà đi á, thì mình thấy là bạn này cũng đã chuẩn bị rất là nhiều kiến thức. Bạn này đã đọc rất là nhiều sách liên quan đến chuyên ngành của bạn ấy để mà chuẩn bị trước cái kiến thức nền, gọi là prior knowledge á, để mà chuẩn bị để hòa nhập tốt hơn một cái chương trình học của trường. Tuy nhiên thì các bạn biết rồi đó, qua đây tụi mình vẫn phải rất là chăm chỉ, vẫn phải đọc thêm rất là nhiều sách, vẫn phải làm thêm rất là nhiều bài tập mới có thể theo kịp được cái chương trình ở trường. Mình nghĩ là không chỉ riêng gì du học sinh Việt Nam mà tất cả các bạn sinh viên khác ở đây đều phải làm việc cực lực như thế. Miễn là chúng ta sắp xếp thời gian một cách hợp lý, làm việc thật sự hiệu quả thì chúng ta có thể đạt được kết quả cao thôi. Lầm tưởng số 3, cái trung tâm tư vấn chỉ đang cố lấy tiền chúng ta thôi. Ok, thì cái vấn đề này cũng rất là dễ hiểu. Tại vì khi đi du học thì tài chính là một trong những điều quan trọng mà chúng ta cần phải cân nhắc. Nhưng mà mọi người ơi, hiện nay á, ở trên các quốc gia trên thế giới, đặc biệt là Anh Quốc á, thì họ đã mở rộng hợp tác với rất nhiều trung tâm tư vấn du học rồi. Đặc biệt ở Việt Nam, khi mà chúng ta tìm tới những trung tâm tư vấn uy tín, ví dụ như là IDP, ISC, UKS hoặc là UCAC cho các bạn nào đang đi học ở Anh á, thì chúng ta có thể tìm tới những trung tâm này. Họ hợp tác với trên 100 trường đại học ở Anh Quốc và các quốc gia khác nữa. Thì chi phí dịch vụ tư vấn ở các trung tâm này hoàn toàn là free hết nha các bạn. Đó, thì các bạn sẽ phải đóng tiền, nhưng không phải là đóng cho trung tâm tư vấn du học, mà các bạn sẽ đóng phí visa nè, học phí cho trường. Và cái trung tâm tư vấn chỉ là cái người trung gian thôi, họ sẽ đứng giữa và họ sẽ chuyển cái số tiền đó cho bạn. Đó, nên là mọi người đừng lo lắng là họ sẽ lấy thêm bất kỳ một khoản phí nào. Thì đừng vội kết luận là trung tâm tư vấn chỉ đang cố lấy tiền chúng ta thôi, và hãy tìm đến những cái trung tâm uy tín nè. Và trước khi mình sử dụng dịch vụ thì mình sẽ bạn có thể hỏi họ là em muốn đi du học ở trường này, quốc gia này, thì không biết chị có thể hỗ trợ tư vấn cho em không, và em có phải trả bất kỳ khoản phí nào không. Thì cái vấn đề mà mình hỏi trước á, thì đương nhiên là không có tốn tiền rồi, và chúng ta là khách hàng mà. Các bạn cứ hỏi họ. Mình và cả Limbo đã từng trải qua dịch vụ tư vấn rồi, đã từng sử dụng rồi, và bọn mình cảm thấy các chị tư vấn ở các trung tâm, đặc biệt là IDP hoặc là ISC, UKS á, thì họ rất là chuyên nghiệp và rất là tận tình luôn. Nên là đừng ngại gì cả, hãy tìm tới trung tâm tư vấn nha. Cho nên là những kinh nghiệm của bọn mình, những trải nghiệm mà bọn mình đã có được trong quá trình chuẩn bị hồ sơ đi du học, cũng như là trong quá trình chuẩn bị hành trang để mà cuốn gói dọn khỏi nhà lên đường ra sân bay qua đây. Nói chung đó là miễn là chúng ta cố gắng, miễn là chúng ta cứ tiếp tục tiến về phía trước đó, thì chúng ta cũng sẽ thích nghi được thôi, không vấn đề gì cả. Như đã hứa với mọi người thì hôm nay bọn mình có hint cho mọi người đây. Bọn mình đã đổi tên thành Ballyhoo Kingdom. Ok, nghe cái tên thì rất là buồn cười, nhưng mà thật ra nếu mà mọi người đoán được á, thì sẽ thấy là Ballyhoo là viết tắt của chữ Paris, Lynn và Huddersfield. Thì hai thành phố Paris và Huddersfield rất là ý nghĩa với bọn mình. Tại vì sao? Đây là hai thành phố đầu tiên mà bọn mình đặt chân đến khi mà đi du học. Nó cũng gắn liền với kỷ niệm từ ngày đầu mà bọn mình lập tên kênh YouTube này. Mặc dù đi chơi rất là nhiều nơi, nhưng mà không có nơi nào bằng hai thành phố này cả. Nên bọn mình đã quyết định là sẽ đổi tên kênh của mình thành Ballyhoo Kingdom. Còn chữ Kingdom đương nhiên đúng với ý nghĩa của nó luôn, Kingdom, vương quốc riêng của hai linh. Và nơi đây bọn mình không chỉ muốn chia sẻ những cái kinh nghiệm, những cái kỷ niệm khi mà bọn mình đi du học, mà bọn mình còn muốn có những cái điều thật là bổ ích về cả học tiếng Anh nè, ngoài đời sống của du học sinh ở nước ngoài. Hy vọng nó sẽ là một kênh thật là bổ ích, và đây cũng sẽ là cái kênh có thể chia sẻ, gắn kết mọi người. Và cảm ơn mọi người trong suốt thời gian qua đã cùng đồng hành với kênh của bọn mình nha. Rồi vậy đi, còn cái gì nữa thì các bạn đón xem rồi sẽ biết.
thế nhé. Bây giờ thì chính thức chào tạm biệt các bạn. Cảm ơn các bạn trong thời gian qua đã luôn ủng hộ tụi mình. Chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại vào chủ nhật tuần sau. Goodbye, see you later.